Cái này chắc học hành đó. Nhìn nó tăm tối như vậy thì chắc là học hành. Seiji coi bói có tâm cùng bà Yến tập 2 review đá phong thủy. ASMR. Thật sự cho thích em. Gì vậy? Trời ghê chưa? Còn cái này màu xanh là gì? Cái gì vậy bà nội? Hình ngôi nhà tượng trưng cho ba mẹ khỏe mạnh. Còn cái trong ga khó khăn này chắc chắn là sự nghiệp rồi. Sự nghiệp phải như vậy. Sỏi đá như vậy mà phải cứng rắn. Còn cái này là đường. Cái này chắc học hành á. Nhìn nó tăm tối như vậy thì chắc là học hành. Cố gắng lên.